Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh bao nè. Thành công ngay lần đầu luôn. Bánh thì bông, xốp, mềm, bên ngoài thì láng bóng và có cái độ đàn hồi rất là tốt. Không cần bột nở nha. Bột nở ngon nè. Bánh thì trắng tinh luôn á. Lột da dễ dàng. Và mình làm một lần vậy nè, có thể ăn được lâu. Mình cất tủ lạnh á, khi ăn các bạn hấp lại ăn rất là tiện. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này. Ở đây thì mình có trứng cút nha, cho nước vô rồi mình đem đi luộc. Trứng cút thì các bạn luộc sôi 5 phút là được vớt ra rồi mình lột vỏ đi. Tiếp theo thì mình dùng 300g thịt nạc xay. Dùng nạc vai heo á, thịt nó sẽ mềm ngon hơn. Các bạn xay cho nó nhuyễn ra. Mình dùng một cái trứng gà, một củ hành tây nha, vừa vừa thôi, đừng có lớn quá. Một củ sắn, gọt vỏ xong rồi các bạn rửa cho nó sạch, một chút nữa mình cắt. Nấm mèo thì mình dùng 4 cái tay nấm mèo ngâm nước cho nó nở ra. Hành lá và ngò rí cho vô nhân để nó thơm hơn á. Trứng cút thì mình lột vỏ ra xong rồi nè. Rồi bây giờ cắt củ sắn luôn. Củ sắn này thì các bạn cắt lát cho nó mỏng, để chút nữa mình cắt sợi lại. Càng mỏng thì ra cái sợi nó càng nhuyễn á, thì mình cho vô nhân nó sẽ ngon hơn, nó quyện hơn á. Sắc hạt lựu lại nha. Rồi cho toàn bộ vô cái thau. Hành tây mình cũng cắt ra luôn, một củ cũng vừa thôi nha. Nấm mèo cắt sợi, rồi các bạn sẽ băm cho nó nhuyễn lại. Hành lá và ngò rí mình cũng cắt nhuyễn luôn. Hôm nay thì mình sẽ làm nhân với cái cách hấp. Cho vào 2 muỗng canh dầu ăn, phi thơm cái phần hành tây. Các bạn xào cho khi mà thấy nó có tỏ cái hương thơm lên là được rồi. Rồi mình cho nấm vô, xào sơ qua nha, cho 2 loại này nó ngấm đều dầu, nó thơm, rồi mình tắt bếp. Cho hết vô trong củ sắn hồi nãy. Rồi mình lấy thịt mình cho vô luôn. Tách cái lòng đỏ trứng gà, cho cái lòng đỏ vô trong nhân. Rồi cho hết hành và ngò vô. Rồi mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm nè, 1 muỗng canh đường, chút xíu tiêu xay, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê dầu mè. Dầu mè hoặc là rượu mai quế lộ đều được, giúp cho nhân thơm hơn. Khi mà ra bánh nó hấp lên á, cái phần nhân rất là thơm. Trộn đều cho nó ngấm gia vị. Và phần nhân này nó sẽ hơi tách, cho nên mình cho vào đây 1 muỗng canh bột năng hoặc là bột bắp, giúp cho nhân nó có cái độ kết dính. Một chút nữa mình vo á, nó không có bị rời ra. 1 muỗng hoặc 2 muỗng cũng được. Rồi bây giờ các bạn sẽ vo nhân. Mình cho trứng cút vào giữa nha, túm phần nhân lại, rồi mình vo cho nó tròn tròn, rồi mình để qua một bên. Tương tự thì các bạn cũng làm giống vậy nha. Rồi mình để qua một bên. Mình sẽ làm 12 cái bánh, cho nên mình vo 12 viên nhân. Nhân này thì mình cho vô mình hấp 5 phút với lửa lớn. Tiếp theo thì mình chuẩn bị khâu bột nha. Cái khâu bột này á, giúp cho bánh nó trắng hơn, thì các bạn tìm mua cái loại bột mì này. Bột mì này á, thì nó cao cấp cho nên là nó tẩy trắng á. Cho vô bánh á, thì nó trắng hơn. Còn nếu không có thì các bạn dùng loại bột đa dụng cũng được, hoặc là bột mì số 8 cũng được nữa. Nhưng mà bột mì số 8 với bột mì đa dụng thì các bạn sẽ trộn thêm vào đây 1 muỗng canh bột bắp nha, giúp cho vỏ bánh nó mềm hơn á. Tiếp theo mình dùng muối nè, 2 muỗng canh đường, lòng trắng trứng gà hồi nãy, và men khô. Men bánh mì thì tìm mua trong chợ, những cái quầy bán bột á. 270ml nước ấm. Cho hết cái phần đường vô trong thau, cho muối vô luôn. Men này thì mình dùng muỗng cà phê để lường, mỗi 1 muỗng lưng vậy là 3g nè. Các bạn sẽ dùng 2 muỗng nha.
là 6g men cho 500g bột. Cho hết cái phần nước vô. Nước này nó chỉ hơi ấm ấm nhẹ nhẹ, khoảng 30 đến 40 độ thôi, đừng có sôi nha, sôi là chết men, thì men nó không có nở được á. Các bạn trộn đều lên. Khuấy cái lòng trắng trứng nè. Lòng trắng sẽ giúp cho bột nó nở xốp hơn á. Khuấy đều và mình để 5 phút thì mình thấy cái phần men nó nổi lên trên mặt vậy nè, là men còn hoạt động. Dùng 500g bột mì cho vô. Thì vừa cho các bạn vừa trộn đều vậy nè, để cho bột nó ngấm đều với phần nước men. Công thức này thì mình không cần dùng sữa tươi luôn, bánh cũng vẫn trắng. Các bạn dùng cái loại bột nó trắng thì ra cái vỏ bánh nó trắng, không cần chanh cũng được nữa. Trộn đều hết rồi nè, bây giờ nó ngấm hết phần nước rồi nè. Cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn, giúp cho cái vỏ bột nó bóng hơn á. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi nha. Mình nhồi sơ thôi cho phần bột này nó láng mịn ở bên ngoài á, nó sẽ gom thành một khối. Không cần phải nhồi nhiều đâu, mình nhồi sơ qua. Khi khối bột của mình nó tụ thành một khối và bên ngoài nó hơi láng láng vậy nè là được nha. Đậy nắp lại, mình để 10 phút. Quay trở lại cái phần nhân hấp á, bây giờ mình lấy nó ra nha, chờ cho nó nguội. Thao bột thì mình ủ 10 phút thôi, đừng có để lâu quá ha, tại vì chút mình còn cán bột tạo hình nữa. Lấy khối bột ra, rắc chút xíu bột khô ở bên dưới, cũng là bột mì luôn. Các bạn sẽ nhồi bột nè. Mình nhồi á, mình gập từ ở bên ngoài vô trong á, để cho bên ngoài nó láng mịn hơn. Cái bước này giúp cho bột không có bị co. Dàn đều ra. Rồi các bạn sẽ vo cho nó hơi dài dài ra nha, để một chút nữa mình tạo hình cho nó dễ. Mình chỉ nhồi 5 phút thôi Chia bột ra thì mình sẽ chia làm 12 viên bột. Nếu như các bạn thích ăn cái bánh lớn hơn thì mình chia 10 viên. Vo tròn từng cục bột, cho bên ngoài nó láng mịn. Xong rồi cái mình để qua một bên. Tương tự các bạn cũng làm cho đến hết bột. Rồi gắt chút xíu bột khô nha. Cái viên nào nãy mình vo trước thì mình sẽ đem ra mình cán bột trước. Đè dẹp ra, các bạn sẽ cán từ cái mép ở bên ngoài nè, đẩy ở bên ngoài vô trong để cho cái mép bột nó mỏng hơn. Ở bên trong thì các bạn không cần cán đâu, mình chỉ cần cán từ bên ngoài thôi. Cái bề láng thì mình cho ra ngoài. Rồi lấy nhân cho vào giữa. Cái phần bột ở giữa nó sẽ có nhô lên chút xíu á. Và xếp nha, mình xếp từng cánh. Xếp cho nó đều thì ra cái múi bánh nó đẹp Nếu các bạn làm không quen thì xếp từ từ cũng được nữa. Và múi cuối cùng các bạn sẽ chốt nó lại nè. Và mình túm hết tất cả các múi lại. Vo cho cái bánh nó đứng lên. Túm cho nó đừng có bị bung nha. Vậy là xong rồi đó. Lót ở bên dưới miếng giấy. Cán tiếp và mình gói nhân tiếp. Các bạn đừng có cán mỏng quá nha. Ở giữa nó sẽ còn bột thì ra cái bánh nó mới đều. Xung quanh thì nó mỏng. Cho nhân vô. Thì phần nhân này mình hấp cho nên nó sẽ định hình tốt hơn so với các bạn xào nhân. Xào nhân thì nếu mà gói mà không khéo thì cái bánh nó sẽ bị chảy xệ. Xếp từng mép, các bạn xếp cho đều. Nhân củ sắn nếu như các bạn sợ nó ra nước thì có thể vắt bớt phần nước bỏ đi, rồi mình trộn vào nhân cũng được. Nhưng nếu mà vắt nước thì cái chất ngọt tự nhiên nó sẽ mất đi nên mình không có vắt nước. Rồi các bạn làm tương tự nha. Làm xong hết rồi thì mình để thêm 10 phút nữa. Khi mà các bạn thấy những cái cánh của bánh nó bung ra vậy nè, bên ngoài thì nó láng, mình sờ vào mình thấy nó có cái độ đàn hồi nhẹ nhẹ thôi, đừng có đàn hồi mạnh quá.
cầm nó nhẹ tay hơn thì mình sẽ đem bánh đi hấp luôn. Bắt sẵn nồi nước sôi nha. Thì mình hấp trong vòng 12 phút với lửa lớn. Sau 12 phút các bạn tắt bếp nha, và mình chờ 1 phút nữa. Rồi mình sẽ mở nắp ra. Chờ một chút xíu để cho bánh không có bị sốc nhiệt á. Bánh nở bung cánh nè, trắng mịn. Mình lấy bánh ra và tiếp tục hấp những cái bánh còn lại. Hấp xong hết rồi thì bánh bao á, các bạn ăn nóng nó sẽ ngon hơn. Bột nó mềm và nó thơm hơn so với ăn nguội nha. Bánh đàn hồi rất là tốt luôn, cực kỳ trắng, không có bị ngà vàng. Nếu như làm bột mì đa dụng á, thì bánh nó sẽ hơi ngà vàng chút xíu, nhưng mà chất lượng bánh vẫn ngon. Đây mình bẻ bên trong nè, bột rất là xốp luôn á. Với công thức này á, thì các bạn sẽ thành công ngay lần đầu thực hiện luôn. Không cần bột nở, bánh vẫn nở ngon, mềm và trắng tinh. Bột á thì thơm, nhưng cũng dễ làm nữa. Từ bên trên và bên dưới bánh vẫn nở đều. Bánh bao á, mà làm mà lột da mà được á, thì bánh bao mới thành công nha. Mình lột da dễ dàng nè. Bên ngoài á, nó tróc lóc luôn. Chỉ một loại bột thôi à, mà cho ra món bánh rất là ngon. Và với công thức này thì các bạn cũng có thể làm để kinh doanh. Làm siêu dễ luôn, không có gì khó hết. Thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Ăn rất là vừa miệng, phần nhân thì nó thơm và nó có cái độ mềm ngọt tự nhiên á. Bột thì nó vừa ăn lắm. Bánh đàn hồi rất là tốt luôn. Thì bánh này các bạn dùng hỏng hết á, mình gói vào cái túi ni lông rồi mình cho vào ngăn đá thì mình bảo quản được 1 tháng nha. Khi ăn đem ra hấp lại. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bao này. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình và like các video, chia sẻ video ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.